Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay, đó là bài luyện tập trung. Phần bài tập, bài đầu tiên là bài 5.28. Cho hai đường thẳng A và B song song với nhau. Điểm O nằm trong phần mặt phẳng giữa hai đường thẳng đó. Biết rằng khoảng cách từ O đến đường thẳng A và B lần lượt bằng 2cm và 3cm. Câu hỏi A. Hỏi bán kính R của đường tròn tâm O bán kính R phải thỏa mãn điều kiện gì để đường tròn tâm O bán kính R cắt cả hai đường thẳng A và B? Câu hỏi B. Biết rằng đường tròn tâm O bán kính R tiếp xúc với đường thẳng A. Hãy xác định vị trí tương đối của đường tròn tâm O bán kính R và đường thẳng B. Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Đầu tiên ta vẽ hình cho phần A. Ta có đường tròn tâm O bán kính R. Nó cắt cả hai đường thẳng A và B khi và chỉ khi. Cái bán kính R của đường tròn O nó lớn hơn 3cm. Phần B là biết rằng đường tròn tâm O bán kính R tiếp xúc với đường thẳng A. Hãy xác định vị trí tương đối của đường tròn tâm O bán kính R và đường thẳng B. Ta vẽ hình cho bài, sau đó lập luận. Vì đường tròn tâm O bán kính R tiếp xúc với đường thẳng A. Từ đây ta suy ra bán kính R bằng 2cm. Khoảng cách từ O đến đường thẳng B là 3cm. Như vậy từ hai điều này ta suy ra 2 thì nhỏ hơn 3 nên R nhỏ hơn D. Vì bán kính R của đường tròn O nó nhỏ hơn khoảng cách từ điểm O đến đường thẳng B, nên đường thẳng B và đường tròn tâm O bán kính R không giao nhau. Ta sang bài 5.29. Khi chuyển động, giả sử đầu mũi kim dài của một chiếc đồng hồ vạch nên một đường tròn, ký hiệu là T1, trong khi đầu mũi kim ngắn vạch nên một đường tròn khác, ký hiệu là T2. Câu hỏi A. Hai đường tròn T1 và T2 có vị trí tương đối như thế nào? Câu B. Giả sử bán kính của T1 và T2 lần lượt là R1 và R2. Người ta vẽ trên mặt đồng hồ một họa tiết hình tròn có tâm nằm cách điểm trục kim đồng hồ một khoảng bằng 1/2 bán kính R1 và có bán kính bằng 1/2 bán kính R2. Hãy cho biết vị trí tương đối của đường tròn T3 đối với mỗi đường tròn T1 và T2. Vẽ ba đường tròn đó nếu R1 bằng 3cm và R2 bằng 2cm. Chúng ta vào giải bài toán này như sau. Ta đặt tên đường tròn lớn là T1 và đường tròn nhỏ hơn là T2. Ta vào phần A. Xác định vị trí tương đối của T1 và T2 thì ta có T1 và T2 là hai đường tròn đồng tâm, tức là nó có cùng tâm O đó. T1 là đường tròn lớn và T2 là đường tròn nhỏ. Do đó đường tròn T1 chứa đường tròn T2. Ta sang câu B là giả sử bán kính T1 và T2 lần lượt là R1 và R2. Thì ta có đường tròn T1 có tâm là O bán kính R1 và đường tròn T2 có bán kính tâm là O bán kính R2. Đường tròn T3 ta gọi tâm của nó là O phẩy và bán kính là R3. Thì theo đề bài ta có R2 nhỏ hơn R1. Ta gọi đây là điều 1. Đề bài còn cho biết là R3 thì bằng 1/2 của R2, tức là 1/2 R2. Và khoảng cách O phẩy thì bằng 1/2 của R1. Ta gọi đây là điều số 2. Chúng ta đi tính hiệu hai bán kính của đường tròn T1 và đường tròn T3 thì ta có R1 trừ R3 bằng, đó chính là R1 trừ đi 1/2 của R2. Thằng R1 ta coi là 1/2 R1 cộng với 1/2 R1
Rồi ta tách ra lấy 1/2 R1 trừ đi 1/2 R2. Như vậy từ đây ta suy ra cái tổng này sẽ lớn hơn 1/2 bán kính R1. Và 1/2 cái bán kính R1 này chính là khoảng cách OO phẩy. Ta giải thích tại sao nó lớn hơn 1/2 R1 là bởi vì R1 thì lớn hơn R2. Từ đó ta sẽ suy ra 1/2 bán kính R1 sẽ lớn hơn 1/2 bán kính R2, tức là 1/2 R1 lớn hơn 1/2 R2. Do đó hiệu của chúng là 1/2 R1 trừ 1/2 R2 sẽ lớn hơn 0. Như vậy từ đây chúng ta sẽ kết luận được là do đó OO phẩy nhỏ hơn hiệu hai bán kính R1 và R3. Do đó ta kết luận là vậy đường tròn T1 sẽ đựng đường tròn T3. Ta lại có R2 trừ R3 thì bằng R2 trừ đi 1/2 của R2. Do đó nó bằng 1/2 của R2, tức là bán kính đường tròn thứ hai đấy. Thì nó nhỏ hơn 1/2 R1. Đó chính là OO phẩy. Giải thích là vì bán kính R2 nhỏ hơn bán kính R1. Như vậy từ đây ta suy ra được R2 trừ R3 nó nhỏ hơn khoảng cách hai tâm OO phẩy. Tiếp theo chúng ta đi tính tổng hai bán kính R2 và R3. Thì ta có R2 cộng R3 sẽ bằng R2 cộng với 1/2 của R2. Như vậy bằng 3/2 của R2. Tức là tổng hai bán kính này bằng 3/2 của bán kính đường tròn thứ hai đó. Từ đây chúng ta đưa vào xét bài toán trong 3 trường hợp. Trường hợp 1. Nếu 3/2 R2 lớn hơn 1/2 R1, chúng ta quy đồng khử mẫu cả hai vế. Vì mẫu là số 2 á. Chúng ta nhân cả hai vế với 2 thôi. Thì ta sẽ được là 3R2 lớn hơn R1. Nên ta suy ra hiệu hai bán kính R2 trừ R3 nó nhỏ hơn OO phẩy và OO phẩy thì nhỏ hơn R2 cộng R3. Như vậy lúc này xảy ra cái bất đẳng thức tam giác là khoảng cách hai tâm lớn hơn hiệu hai bán kính và nhỏ hơn tổng của chúng. Do đó ta kết luận đường tròn T2 và đường tròn T3 cắt nhau. Ta xét trường hợp 2 là nếu 3/2 R2 bằng 1/2 R1. Lúc này ta thực hiện nhân cả hai vế với 2 thì ta được 3R2 bằng R1. Nên từ đây ta suy ra R2 cộng với R3 sẽ bằng khoảng cách hai tâm OO phẩy. Khi tổng hai bán kính bằng khoảng cách giữa hai tâm thì lúc này chúng ta đã kết luận được nên cái đường tròn T2 và đường tròn T3 nó tiếp xúc ngoài với nhau. Ta xét trường hợp 3. Nếu 3/2 R2 nhỏ hơn 1/2 R1, chúng ta nhân cả hai vế bất đẳng thức này với 2 thì ta được là 3R2 nhỏ hơn R1. Từ đây ta sẽ suy ra được R2 cộng R3 nó nhỏ hơn khoảng cách hai tâm OO phẩy. Như vậy lúc này tổng hai bán kính nhỏ hơn khoảng cách giữa hai tâm. Cho nên chúng ta sẽ kết luận được vậy đường tròn T2 và đường tròn T3 ở ngoài nhau. Ta sang ý cuối của phần B. Ta vẽ 3 đường tròn T1, T2 và T3. Nếu đề bài cho R1 bằng 3 cm và R2 bằng 2 cm thì từ đây chúng ta tìm xem là những đường tròn này nó có vị trí như thế nào đối với nhau và độ dài các cái bán kính để chúng ta thấy là R1 bằng 3 cm và R2 bằng 2 cm nên ta có 3R2 bằng 3 nhân với 2 bằng 6 cm. Thì nó lớn hơn 3 cm chính là bán kính R1. Từ đây ta sẽ suy ra được đường tròn T2 cắt đường tròn T3.
Bây giờ ta xét đường tròn T3 có bán kính R3 sẽ bằng 1/2 bán kính R2. Tức là bằng 1/2 nhân 2. Kết quả bằng 1 cm. Ta tính khoảng cách giữa hai tâm OO phẩy. Thì OO phẩy bằng 1/2 R1 sẽ bằng 1/2 nhân với bán kính R1 là 3. Kết quả bằng 1,5 cm. Từ đây chúng ta có thể vẽ hình. Cô quy ước ở đây á, đoạn 1 cm chúng ta lấy một ô vuông, độ dài một ô vuông ở trên cái hình giấy của ta. Như vậy ta vẽ hai đường tròn đồng tâm, đường tròn tâm O. Có hai bán kính là 2 cm và 3 cm. Sau đó ta xác định điểm O phẩy, cách điểm O một khoảng là 1,5 cm, vẽ đường tròn tâm O phẩy bán kính là 1 cm. Nó chính là đường tròn T3 đó, đường tròn tô màu đỏ. Chúng ta sang bài 5.30. Cho đường tròn O đường kính AB, tiếp tuyến x phẩy tại A và tiếp tuyến y phẩy tại B của đường tròn O. Một tiếp tuyến thứ ba của đường tròn O tại điểm P, trong đó P khác A và B. Cắt x phẩy tại M và cắt y phẩy tại N. Câu A là chứng minh MN bằng MA cộng NB. Câu B là đường thẳng đi qua O và vuông góc với AB, cắt MN tại điểm Q, chứng minh rằng Q là trung điểm của đoạn MN. Câu C là chứng minh rằng AB tiếp xúc với đường tròn đường kính MN. Để chúng ta đi vào câu A là chứng minh MN bằng MA cộng NB. Ta đi phân tích để tìm cách chứng minh. Muốn chứng minh MN bằng MA cộng NB thì nhìn hình vẽ ta thấy MN bằng MP cộng PN. Như vậy ta đi chứng minh rằng MA bằng MP và chứng minh NB bằng PN. MN bằng MP cộng PN bởi vì điểm P là điểm thuộc đoạn thẳng MN. Còn MA bằng MP và NB bằng PN là do tính chất hai tiếp tuyến cắt nhau mà thôi. Tức là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm ngoài đường tròn thì điểm ấy cách đều hai tiếp điểm. Do đó là ta suy ra được MA bằng MP và NB bằng NP. Nên ta đi ghi lời chứng minh câu A như sau. Ta có MA bằng MP. Ta giải thích là MA MP là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm M của đường tròn O. Ý thứ hai là NB bằng PN. Lý do là NB và PN là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm N của đường tròn O. Mà MN thì bằng MP cộng với PN. Lý do là vì điểm P thuộc đoạn MN. Như vậy từ 3 điều ở trên chúng ta sẽ suy ra được điều cần phải chứng minh. Đó ta kết luận là nên MN bằng MA cộng NB. Và ghi đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu B là đường thẳng đi qua O và vuông góc AB cắt MN tại Q, chứng minh rằng Q là trung điểm của đoạn thẳng MN. Thì ta đi nối AN nó cắt OQ tại điểm ta đặt tên là C để đưa vào cái định lý trong tam giác. Ta đi phân tích để tìm cách chứng minh Q là trung điểm của MN. Thì muốn Q là trung điểm của MN, ta dựa vào tam giác AMN. Nếu nó có C là trung điểm của AN, tức là CA bằng CN và QC thì song song với AM, thì ta sẽ dựa vào định lý đường thẳng đi qua trung điểm một cạnh mà song song với cạnh thứ hai thì nó sẽ đi qua trung điểm cạnh thứ ba. Muốn chứng minh QC song song với AM thì ta đi chứng minh rằng QO song song với AM. Muốn chứng minh QO song song với AM thì nhìn hình vẽ ta thấy ta đồng thời chứng minh cả ba đường thẳng song song luôn. Đó là đường QO, AM và BN. Ba đường này song song với nhau bởi vì chúng cùng vuông góc với đường kính AB. Chúng ta sử dụng cái định lý
Hai đường thẳng phân biệt cùng vuông góc với đường thứ ba thì chúng song song với nhau, mà ở đây nó cả ba đường luôn. Ta sang ý thứ hai là chứng minh CA bằng CN. Thì ta dựa vào cái tam giác ABN. Tam giác này đã có OA bằng OB bằng bán kính R của đường tròn O. Như vậy ta cần phải có OC song song với BN. Mà muốn OC song song với đoạn BN thì ta có OQ phải song song với BN. Thì điều này ta đi từ nhánh thứ nhất là chứng minh ba đường thẳng phân biệt cùng vuông góc với AB. Do đó từ đây chúng ta sẽ đi ghi lời chứng minh bài toán này như sau. Ta có AM vuông góc AB tại điểm A do giả thiết. BN vuông góc với AB tại điểm B cũng do giả thiết. OQ thì vuông góc với AB tại điểm O do giả thiết cho. Như vậy lúc này ba đường thẳng phân biệt cùng vuông góc với đường thứ ba là AB, cho nên chúng song song với nhau. Do đó ta kết luận suy ra AM song song BN và song song với OQ. Ba đường này song song nên AM thì song song với OQ. Thì ta suy ra được AM song song với QC. Bởi vì điểm C thuộc đoạn thẳng OQ. Ta vào xét tam giác ABN có OA bằng OB vì cùng bán kính của đường tròn O. Còn OC thì song song với BN. Lý do là OQ song song với BN và điểm C thuộc vào OQ. Như vậy đường thẳng qua trung điểm một cạnh của tam giác và song song với cạnh thứ hai thì nó sẽ đi qua trung điểm cạnh thứ ba. Tức là ta suy ra CA bằng CN. Bây giờ ta vào xét tam giác AMN có CA bằng CN và QC thì song song với AM. Ta lại sử dụng định lý đường thẳng qua trung điểm một cạnh của tam giác song song với cạnh thứ hai thì nó đi qua trung điểm cạnh thứ ba. Tức là ta kết luận là nên Q là trung điểm của MN thì đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu C là chứng minh AB tiếp xúc với đường tròn đường kính MN. Chúng ta sẽ đi phân tích để tìm cách chứng minh phần C này. Muốn chứng minh AB tiếp xúc với đường tròn đường kính MN thì ta cần chứng minh QO bằng MN trên 2 và chứng minh rằng AB là tiếp tuyến của đường tròn tâm là Q, bán kính là QO. Muốn chứng minh AB là tiếp tuyến của đường tròn tâm Q, bán kính QO thì ta đi chứng minh rằng AB vuông góc với OQ tại điểm O thì điều này giả thiết cho. Ta đi chứng minh cái nhánh thứ hai là QO bằng MN trên 2. Thì muốn chứng minh QO bằng MN trên 2 ta dựa vào cái tam giác MON nó vuông tại O. Và ý thứ hai là OQ là trung tuyến ứng với cạnh huyền MN. Muốn chứng minh OQ là trung tuyến thì ta đi chứng minh rằng MQ bằng QN. Muốn MQ bằng QN thì ta cần có Q là trung điểm của MN. Điều này chúng ta đã chứng minh ở câu B. Như vậy ta đi nhánh chứng minh tam giác MON vuông tại O. Nếu nó có góc MON bằng 90 độ. Góc MON bằng 90 độ. Nếu có OM vuông góc với ON tại điểm O. Như vậy muốn chứng minh OM vuông góc ON tại O thì ta chứng minh rằng chúng là hai tia phân giác của hai góc kề bù. Tức là OM là phân giác của góc AOP. Còn ON là phân giác của góc BOP. Và ý thứ ba là góc AOP sẽ kề bù với góc BOP. Ở đây hai góc AOP và BOP là hai góc kề bù. Chúng ta có sẵn rồi. Bởi vì 3 điểm AOB thẳng hàng đó. Do đó ta đi vào cái nhánh thứ nhất là muốn chứng minh OM là phân giác của góc AOP thì ta cần có MA
và MP là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm M của đường tròn O. Còn cái ý chứng minh ON là phân giác của góc BOP á, cũng tương tự, tức là NB và NP cũng là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm N của đường tròn O. Thì những điều này là giả thiết cho rồi. Do đó chúng ta sẽ ghi lời chứng minh của bài toán phần C này như sau. Ta đi ghi chứng minh câu C là chứng minh AB tiếp xúc với đường tròn đường kính MN. Thì ta có MA, MN và NB là các tiếp tuyến của đường tròn O. Lúc này chúng ta sử dụng tính chất của hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm M và điểm N. Thì ta có nên OM là phân giác của góc AOP và ON sẽ là phân giác của góc POB. Mà hai cái góc này là góc AOP và POB, nó lại là hai góc kề bù. Khi ta có ba điều này là hai tia phân giác của hai góc kề bù thì theo lý thuyết nó sẽ vuông góc với nhau. Do đó ta suy ra OM vuông góc với ON tại điểm O. Từ đây ta suy ra góc MON bằng 90 độ. Nên suy ra cái tam giác MON vuông tại O. Mặt khác, Q là trung điểm của MN do chứng minh ở câu B. Nên suy ra OQ là trung tuyến ứng với cạnh huyền MN của cái tam giác MON vuông tại O. Nên OQ sẽ bằng MN trên 2. Từ đây ta suy ra 3 điểm MON cách điểm Q một khoảng cách bằng nửa MN. Như vậy ta suy ra 3 điểm MON nó thuộc đường tròn, tâm là Q, bán kính là MN trên 2. Vì AB vuông góc với QO tại điểm O, mà điểm O này thì thuộc đường tròn, tâm là Q, bán kính là MN trên 2. Nên từ đây ta sẽ suy ra được AB là tiếp tuyến tại điểm O của cái đường tròn tâm là Q, bán kính là MN trên 2. Hay AB tiếp xúc với đường tròn đường kính MN thì đây là điều phải chứng minh. Ta sang bài 5.31. Cho hai đường tròn O và O phẩy tiếp xúc ngoài với nhau tại A và cùng tiếp xúc với đường thẳng D tại B và C. Khác A. Trong đó, điểm B thuộc đường tròn O và điểm C thuộc đường tròn O phẩy. Tiếp tuyến của đường tròn O tại A cắt BC tại M. Chứng minh rằng câu hỏi A, đường thẳng MA tiếp xúc với đường tròn O phẩy. Và câu hỏi B, điểm M là trung điểm của đoạn thẳng BC, từ đó suy ra tam giác ABC là tam giác vuông. Ta đi vào giải quyết bài toán này như sau. Câu A là chứng minh MA tiếp xúc với đường tròn O phẩy. Ta đi phân tích để tìm cách chứng minh. Ở câu A muốn chứng minh MA tiếp xúc với đường tròn O phẩy, tức là ta chứng minh MA là tiếp tuyến của đường tròn O phẩy. Muốn chứng minh MA là tiếp tuyến của đường tròn O phẩy thì ta chứng minh MA vuông góc với O phẩy A tại điểm A. Vậy muốn chứng minh MA vuông góc với O phẩy A tại A thì ta chứng minh MA vuông góc với O phẩy tại điểm A. Muốn chứng minh MA vuông góc với O phẩy tại A thì ta đi chứng minh rằng MA vuông góc với OA tại điểm A. Điều này có được bởi vì MA chính là tiếp tuyến tại A của đường tròn O. Ta vào ghi phần chứng minh A như sau. Ta có MA là tiếp tuyến tại A của đường tròn O theo giả thiết. Nên ta suy ra MA vuông góc với OA tại điểm A. Tức là suy ra MA vuông góc với O phẩy tại điểm A. Từ đây ta suy ra được MA vuông góc với O phẩy A tại điểm A mà thuộc đường tròn O phẩy.
Từ đây ta suy ra MA là tiếp tuyến tại A của đường tròn O phẩy. Do đó ta kết luận đường thẳng MA tiếp xúc với đường tròn O phẩy. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu B. Điểm M là trung điểm của BC, để từ đó suy ra cái tam giác ABC nó vuông tại điểm A. Thì ta nối AB AC. Tam giác ABC vuông tại A. Nếu cái tam giác ABC có trung tuyến MA bằng 1/2 BC, tức là ta cần chứng minh MA bằng MB bằng MC. Ta tách làm hai ý. Thứ nhất là chứng minh MA bằng MB, và thứ hai là chứng minh MA bằng MC. Muốn chứng minh MA bằng MB thì ta thấy MA và MB là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm M của đường tròn O. Còn MA bằng MC thì hoàn toàn chứng minh tương tự, tức là MA MC là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm M của đường tròn O phẩy. Bây giờ ta đi vào chứng minh câu B. Thì ta có MA MB là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm M của đường tròn O. Nên ta suy ra MA bằng MB. Tương tự, MA và MC là hai tiếp tuyến cắt nhau tại điểm M của đường tròn O phẩy. Nên ta suy ra MA bằng MC. Ta gọi MA bằng MB là điều 1 và MA bằng MC là điều 2. Thì từ 1 và 2 ta suy ra được ba đoạn thẳng MA bằng MB bằng MC. Từ đây ta suy ra cái tam giác ABC có trung tuyến MA bằng 1/2 BC. Nên từ đây ta suy ra tam giác ABC vuông tại A. Thì đây là điều phải chứng minh. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.